Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống Nước Nga DT, chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, đến với thành phố Saint Petersburg, một trong những địa danh mà bạn không thể bỏ qua đó là pháo đài Peter and Paul, hay còn gọi là pháo đài Petropavlov, nằm trên đảo Thỏ. Nước Nga hiện nay ngày càng thu hút khách du lịch từ khắp nơi trên thế giới. Nổi tiếng với vẻ đẹp thiên nhiên và những công trình kiến trúc nghệ thuật độc đáo, mang những giá trị lịch sử vô giá của nhân loại. Nga luôn là điểm đến ao ước của bất kỳ du khách nào. Khi đến nước Nga, chắc chắn bạn sẽ không thể bỏ qua pháo đài Peter and Paul, một bảo tàng lịch sử, mang kiến trúc nghệ thuật độc đáo của thế kỷ 18 đến 19. Đây là công trình lịch sử, được xây dựng theo lệnh của Nga Hoàng Peter Đại Đế vào năm 1703. Đây chính là pháo đài để bảo vệ nước Nga, chống lại nguy cơ xâm lược của đế quốc Thụy Điển, và để chứng minh cho thế giới thấy sức mạnh và thành tựu của quân đội Nga lúc bấy giờ. Không chỉ vậy, nơi đây còn là bàn đạp vững chãi để quân đội Nga Hoàng có thể tấn công các vùng đất khác. Các nhà sử học ngày nay cho rằng, việc xây dựng pháo đài Peter and Paul chính là viên đá tảng, là nền móng cho việc xây dựng và phát triển của cố đô Nga oai hùng. Quần thể kiến trúc của pháo đài bao quanh nhà thờ Thánh Phêrô và Phaolô, có hình ngôi sao 6 cánh với 6 bức tường kết nối với 6 pháo đài. Bên trong nhà thờ của pháo đài là nơi cất giữ những ngôi mộ của các đời sao hoàng Nga. Đích thân Nga Hoàng đã giám sát việc thi công xây dựng pháo đài, hơn nữa, chính ông cũng đã đưa ra các tính toán cần thiết trong quá trình xây dựng. Nhưng điều đó vẫn là không thể thực hiện nếu không có sự tham gia của các chuyên gia từ nước ngoài, trong đó có kỹ sư người Pháp là Lambert và Cenzini, đã đóng một vai trò lớn trong quá trình thiết kế và thi công pháo đài. Đây là công trình kiến trúc được kết hợp giữa kiến trúc truyền thống nhà thờ Tây phương và kiến trúc chính thống giáo Nga. Khám phá pháo đài Peter and Paul. Pháo đài Peter và Paul nổi bật bởi một số lượng lớn các tòa nhà cổ kính, mỗi tòa nhà đều có lịch sử riêng. Diện tích rộng lớn của hòn đảo cho phép bạn đi bộ ở đây cả ngày để khám phá các nhà thờ, công trình kiến trúc, pháo đài cho đến dạo quanh đảo để tận hưởng luồng gió mát từ biển thổi vào. Pháo đài Peter and Paul được phong thánh vào ngày 1 tháng 10 năm 1703. Từ năm 1712 đến 1732, một nhà thờ đá dành cho các tông đồ Piotr và Pavel được xây dựng để thay thế cho nhà thờ nhỏ bằng gỗ, nằm tại trung tâm của pháo đài Peter and Paul. Đến đây bạn sẽ được chiêm ngưỡng hệ thống phòng ngự từ phía tây và phía đông của pháo đài, được bịt kín bởi thành lũy Loanovki và Alexevki. Với hai cây cầu Loanovki và cờ Zonvetsky nối hòn đảo Thỏ với thành phố Saint Petersburg. Ngoài ra, bên trong pháo đài còn có các công trình kiến trúc như cụ tháp pháo Chubetskoy, hầm mộ Đại Công Tước và bảo tàng thành phố Saint Petersburg. Đường chu vi của pháo đài Petropavlovskaya chạy dọc theo rìa đảo Thỏ. Trong mỗi góc của pháo đài đều có ụ tháp pháo, mỗi ụ tháp có thể bố trí 50 đến 60 khẩu đại bác và có tên gọi riêng, đó là tên các phụ tá của Peter Đại Đế. Chiều cao của tường thành là khoảng 12 mét, chiều rộng khoảng 20 mét. Các ụ tháp pháo được kết nối với nhau bởi các bức tường. Lối chính dẫn vào lâu đài, phải đi qua cổng gọi là cổng Peter. Trên các bức tường của pháo đài vũ khí vẫn được giữ nguyên. Bên trong các bức tường còn có các lối đi bí mật. Ngoài ra, dọc các bức tường pháo đài còn được xây thêm các công sự bổ sung, đó là các tháp nhô để tăng cường bảo vệ đất liền từ hướng biển. Trên những bức tường thành bằng đá cao 12 mét đó đã được đặt 269 khẩu pháo, nhưng cũng chẳng để làm gì cả, vì nó chưa từng tham gia chiến sự, bởi người Thụy Điển không dám xâm phạm đến Saint Petersburg. Tuy nhiên, người ta vẫn bắn pháo đại bác tại đây, theo truyền thống từ trước đến nay vào lúc giữa trưa. Thế rồi pháo đài trở thành nhà tù. Tù nhân đầu tiên chính là vị hoàng tử con của vua Peter với người vợ đầu, và sau này nơi đây trở thành nhà tù chính trị của Nga Hoàng. Trong những năm trước và sau cách mạng tháng 10 năm 1917, pháo đài Peter và Paul đã được miêu tả bởi những người Bolshevik như một nơi địa ngục, bị tra tấn và suy dinh dưỡng, nơi hàng ngàn tù nhân bị giam giữ trong những ngục tối bẩn thỉu và chật chội. Những truyền thuyết như vậy đã có tác dụng biến nhà tù thành biểu tượng áp bức của chính quyền Nga Hoàng trong tâm trí của người dân Nga lúc bấy giờ. Tuy nhiên trong thực tế, điều kiện giam giữ trong pháo đài không tàn bạo đến mức như vậy, nơi giam giữ tù nhân tương đối thoải mái, vì thời điểm cao nhất cũng chỉ có hơn 100 tù nhân, hầu hết các tù nhân được tiếp cận với những thứ xa xỉ như thuốc lá, giấy viết và sách báo. Đến khi cách mạng tháng 10 thành công, nhà tù được giải phóng, thì nơi đây chỉ còn giam giữ 19 tù nhân. Dưới thời chính quyền Xô Viết, hàng trăm quan chức của Nga Hoàng đã bị giam giữ trong pháo đài. Năm 1924,
nhà tù Chubetskoy của pháo đài đã trở thành viện bảo tàng. Năm 1954, quần thể các tòa nhà của pháo đài Peter and Paul được chuyển cho Bảo tàng Lịch sử Quốc gia Leningrad. Nhà thờ Peter và Paul được xây dựng từ năm 1712 đến 1733 với tháp chuông cao 122,5 mét. Đây là nhà thờ có tháp chuông cao nhất Saint Petersburg và một mái vòm có hình thiên thần mạ vàng. Nhà thờ là nơi chôn cất tất cả các sa hoàng của Nga từ Peter I đến Alexander III, ngoại trừ Peter II và Ivan IV. Nga hoàng cuối cùng Nicholas II của triều đại Romanov và gia đình cùng gia nhân bị ám sát ở Ekaterinburg vào tháng 8 năm 1918. Nhằm chôn giấu thân xác, những người Bolshevik đã dùng axit để phi tang thân xác họ trong rừng trước khi quăng vào mỏ hoang ngập nước. Khi Liên bang Xô Viết sụp đổ vào năm 1991, Boris Yeltsin đã ra lệnh cải táng và đưa về Saint Petersburg sau khi được giám định ADN để xác nhận những bộ xương là của gia đình Nicholas II. Hoàng đế cuối cùng của mảnh đất này và gia đình sau đó được an táng trong thánh đường Peter và Paul vào năm 1998. Vào cuối năm 2006, hài cốt của Thái hậu Maria Feodorovna đã được đưa về từ nhà thờ Rotkinder ở bên ngoài nước Nga là Copenhagen và được đặt lại bên cạnh chồng bà là Nga hoàng Alexander III. Lăng Gendukan được xây dựng từ năm 1896 đến 1904 theo phong cách Tân Barroque, dưới sự giám sát của kiến trúc sư Leon Benoit. Nó được kết nối đến nhà thờ bằng một hành lang. Lăng được xây dựng nhằm mục đích di rời hài cốt của một số người không thuộc dòng dõi Romanov ra khỏi nhà thờ để dành chỗ cho những người sau này. Lăng mộ được thiết kế cho 60 ngôi mộ, nhưng đến thời cách mạng Nga đã có 13 ngôi mộ được chôn cất tại đây. Người được chôn cất sau cùng là người anh em họ của Nicholas II, đại công tước Vladimir Sizilovich. Ngoài nhà thờ, pháo đài quan trọng của thành phố này còn có nhiều công trình khác như gác chuông, xưởng in tiền, xưởng sản xuất binh khí, pháo đài vân vân. Đến tham quan pháo đài Peter and Paul, các bạn sẽ được chiêm ngưỡng kiến trúc của quần thể pháo đài. Và bên trong khuôn viên pháo đài còn có các phòng trưng bày của Bảo tàng Lịch sử Saint Petersburg. Đây là phòng bảo tàng lâu đời nhất, nằm ngay trong nhà tù cũ của pháo đài Chubetskoy được xây dựng trong những năm 1870 đến 1872. Ngày nay pháo đài Peter and Paul đã trở thành một điểm tham quan thú vị đối với công chúng và du khách khi đến nước Nga. Và pháo đài mang những ý nghĩa lịch sử to lớn. Đây là công trình minh chứng cho những thời kỳ lịch sử của nước Nga Xô Viết. Đến đây bạn sẽ được nghe kể về quá trình xây dựng nhà tù, chế độ giam giữ và nhiều thế hệ tù nhân cho đến năm 1921. Pháo đài cũng là minh chứng lịch sử cho cứ điểm quân sự có ý nghĩa chiến lược trong việc bảo vệ thành phố Saint Petersburg sau khi Pierre Đại Đế chiếm được từ quân Thụy Điển. Không chỉ vậy, nơi đây còn là bàn đạp vững chãi để Nga Hoàng có thể tấn công các vùng đất khác. Các nhà sử học ngày nay cho rằng việc xây dựng pháo đài Petro Pavlov chính là viên đá tảng, là nền móng cho việc xây dựng và phát triển của cố đô Nga oai hùng. Có thể nói pháo đài Peter and Paul chính là một công trình kiến trúc lịch sử kỳ vĩ mà bạn không nên bỏ qua khi đến với thành phố Saint Petersburg Liên bang Nga. Các bạn thân mến, chúng tôi xin khép lại video tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để xem được các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.